Chào anh em, Sao Game đã quay trở lại rồi đây. Anh em thân mến, trong những năm gần đây, với sự trỗi dậy của game mobile đã khiến cho một bộ phận không nhỏ các game thủ từ đam mê ngồi net thâu đêm thành ôm điện thoại cả ngày. Nhưng game mobile có nhiều mặt trái như màn hình nhỏ, điện thoại cùi thì không chơi được game xịn. Thế nên với những game PC vẫn là một cái gì đó không thể gạt bỏ. Tuy nhiên, không phải game thủ nào cũng có đủ khả năng tài chính để sở hữu cho mình một dàn máy PC gaming builder phù hợp cân được mọi loại game khủng. Và ngoài những tựa game online quen thuộc, anh em có thể cày nát ở bất kỳ quán net nào như Liên Minh Huyền Thoại, FIFA Online 4, CS:GO, PUBG. Thì hôm nay Sao Game giới thiệu đến với anh em top những tựa game PC siêu hay, chất lượng nhưng chỉ cần cấu hình máy thấp ở mức độ vừa phải. Nhiều game ở trên laptop vẫn chơi mượt mà. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thôi nào. Đầu tiên là tựa game vô cùng xịn sò đến từ nhà Riot Games, cha đẻ của vũ trụ Liên Minh Huyền Thoại, với cái tên Project A hay còn được gọi là Valorant. Là một tựa game FPS kết hợp với thể loại MOBA, ngay từ khi mới ra mắt đã thu hút được sự chú ý của rất nhiều game thủ. Chưa nói đến chất lượng của game, chỉ cần biết game đến từ nhà Riot thì cũng thấy vô cùng uy tín rồi. Cũng lưu ý với anh em là game gắn mác 18+. Ý tôi là game chỉ dành cho người trên 18 tuổi chứ không phải cái mà anh em đang nghĩ đâu nha. Nhưng mà tôi thích cái suy nghĩ đấy của anh em đấy. Chẳng phải là game có yếu tố nhạy cảm hay máu me nào không thể chấp nhận được, mà vì Riot Games đã quy định nó như thế rồi. Nói đến game FPS cho PC đã không còn xa lạ gì với cộng đồng game thủ với các thiết kế đồ họa khủng, và Valorant cũng không phải là ngoại lệ. Riot Games đã sử dụng đồ họa 3D với các ngoại cảnh vô cùng bắt mắt, ưa nhìn và tạo cảm giác chân thực nhất. Với Valorant, Riot đã kết hợp vô cùng hoàn hảo giữa lối chơi của CS:GO và Overwatch lại với nhau. Đây là trò chơi đề cao kỹ năng cá nhân của từng người chơi trong mỗi trận đấu và khả năng phối hợp ăn ý với các đồng đội còn lại. Khi phát hành Valorant, Riot Games công khai miễn phí hoàn toàn, cho nên dù bộ PC ở nhà của anh em có cấu hình thấp hay tầm trung thì vẫn có thể quẩy game một cách ngon lành. Thậm chí Riot đã từng khẳng định rằng người chơi có thể chơi được tựa game Valorant ít nhất là 30 FPS tối thiểu nếu PC có cấu hình thấp hoặc máy tính có cấu hình cũ ở trên 10 năm tuổi. Với con máy tính củi 7 năm chưa tới 10 củ mà Sao Game tôi đang dùng để chơi game và làm nên cái video này để cho anh em cày thì cũng chơi khá là ngon, nếu em nào yêu thích thì có thể tham khảo nha. Tựa game thứ hai gắn mác kinh dị và được đánh giá là khá nổi bật ở trong những tựa game sinh tồn hiện nay, Left 4 Dead 2. Nếu anh em đã từng chơi qua phần 1 của tựa game này thì hẳn cũng cảm nhận được game không có chỗ nào để chê. Cũng giống như phần 1, anh em sẽ vào vai một trong 4 nhân vật chính. Nếu chơi một mình thì những nhân vật khác sẽ do máy chơi, nhưng nếu anh em đã rủ team 4 người để phá đảo game thì không còn gì tuyệt vời hơn nữa. Game có khá nhiều chế độ chơi thú vị, mỗi chế độ chơi sẽ đem đến những trải nghiệm khác nhau, chắc chắn anh em sẽ không cảm thấy nhàm chán. Nói đến phần đồ họa thì thật sự không thể không công nhận là quá tuyệt vời. Với sự cải tiến và nâng cấp ở Left 4 Dead 2, chất lượng hình ảnh chân thực và sống động vô cùng, tạo hình của nhân vật rõ nét, chi tiết. Bên cạnh đó, các động tác, biểu cảm của nhân vật cũng được khắc họa một cách tự nhiên, không còn cứng đơ và gượng gạo như ở phần 1. Chưa hết, đã là game kinh dị thì thiếu sao được mấy con zombie gớm ghiếc. Ở phần 2 này lại còn được nâng cấp lên rất nhiều lần, nhiều chủng loại có thể hù mấy ông yếu tim một trận đấy. Left 4 Dead 2 là một sự lựa chọn không tồi. Anh em yêu thích thì tải về để cày nha. Tạm biệt những con zombie khát máu của Left 4 Dead, mời anh em cùng chiêm ngưỡng thế giới mở rộng lớn và câu chuyện của siêu anh hùng người rơi đình đám Batman Arkham City, là phần tiếp theo của Batman Arkham Asylum và là game thứ hai của series Batman Arkham. Tựa game được Warner Bros Interactive Entertainment phát hành trên toàn thế giới. Anh em sẽ vào vai người hùng Batman xuyên suốt Arkham City để hoàn thành các nhiệm vụ. Ngoài nhiệm vụ chính, game cũng có thêm các nhiệm vụ thứ cấp khác. Nếu anh em là người chơi hệ mê các siêu anh hùng thì hẳn luôn cho rằng siêu anh hùng là người tốt. Batman là chiến binh chỉ làm việc tốt ấy, thế nhưng ở trong Batman Arkham City, siêu anh hùng ở trong lòng mấy ông khá là bất ổn đấy. Ok, nói qua như vậy thôi, chứ anh em trải nghiệm game thực tế sẽ hiểu rõ hơn câu chuyện đằng sau. Nếu như đam mê thể loại game hành động thế giới mở lại có nhân vật quen thuộc như Batman Arkham City thì đừng ngần ngại tải game về để cày nha anh em. Đảm bảo anh em sẽ không thất vọng đâu. Anh em đam mê thể loại FPS thì hẳn chắc chắn là những game thủ sung sướng nhất rồi, vì enter một cái cũng ra hàng loạt game FPS từ chất lượng cao đến phèn phèn. Vậy thì anh em đã từng cày qua Far Cry 3 chưa? Tựa game ra mắt bởi Ubisoft đã được đề cử cho rất nhiều giải thưởng như game hay của năm, tựa game bắn súng hay nhất. Game lấy bối cảnh trên một hòn đảo nhiệt đới, anh em sẽ vào vai Jason Brody và bắt đầu hành trình của mình. Far Cry 3 đã nhận được rất nhiều sự hoan nghênh của giới phê bình khi phát hành, đặc biệt được đánh giá rất cao về phần đồ họa và lối chơi vô cùng hấp dẫn. Cũng như bao tựa game FPS khác thôi, nhiệm vụ của anh em là tiêu diệt kẻ thù bằng cách sử dụng các loại vũ khí, súng ống, đạn dược. Thậm chí ở Far Cry 3, anh em còn có thể sử dụng cả tàng hình. Một điểm cực khác và cũng là điểm cộng anh em nên nhớ, trong Far Cry 3, vũ khí xịn sò, độ sát thương cao nhất không phải là một khẩu súng hạng nặng nào cả, mà chính là cung tên. Bách phát bách trúng, đã trúng thì chỉ có đai thôi. Hơn nữa, nhặt cung tên có sẵn cũng sẽ tiết kiệm được tiền mua đạn, rất đáng để thử đấy chứ nhở. Tiếp tục là Little Nightmare, một tựa game phiêu lưu giải đố chứa nhiều yếu tố kinh dị. Phải nói là cơn ác mộng nhỏ thoáng qua nhưng để lại đầy nỗi ám ảnh.
Anh em sẽ vào vai một cô bé tên là Six đã bị mẹ đẻ bắt nhốt lại nhưng đã được người bố cứu ra, tỉnh lại bên xác của bố và câu chuyện bắt đầu. Nhiệm vụ của anh em ở trong game là khám phá mọi thứ ở xung quanh, bảo vệ bản thân và tìm cách chạy trốn khỏi những nguy hiểm rình rập nơi đây. Little Nightmare có một bối cảnh mơ hồ đầy ám ảnh và sự mơ hồ ấy sẽ đeo bám từ đầu cho đến khi game kết thúc. Thậm chí kể cả khi anh em đã hoàn thành câu chuyện của game thì cái cảm giác ám ảnh đấy vẫn còn đọng lại không buông. Game không đặt nặng yếu tố dọa người chơi nhưng càng chơi về cuối, cái cảm giác tiếc nuối cũng dâng trào. Cũng may là thời lượng game khá ngắn, đủ để khiến cho anh em cảm thấy muốn chơi lại lần nữa. Nếu đã chán ngán với những trò hù dọa rụng tim của Resident Evil 7 hay Outlast 2 nhưng vẫn muốn tìm đến những tựa game có chút ám ảnh và phải suy nghĩ thì Little Nightmare, chuyến phiêu lưu lạnh gáy của Six chính là sự lựa chọn tuyệt vời của mấy ông đấy. Tiếp tục với tựa game bắn súng đình đám, nhưng lần này anh em sẽ ra ngoài vũ trụ mà chiến hết mình chứ không cần phải gò bó ở trên hoang đảo nữa, và đó chính là Halo 3. Trong game, anh em sẽ vào vai chiến binh Master Chief đối đầu với phe Covenant và Floor ở trong nhiệm vụ bảo vệ loài người khỏi cuộc chiến xâm lăng từ ngoài vũ trụ. Là một tựa game được sản xuất trực tiếp, mục tiêu là cho những dòng máy chơi game console như Xbox One thì Halo 3 được đưa lên cho PC Windows, được tối ưu khá tốt khi xếp vào thể loại game lao and PC, game phù hợp với hầu hết mọi loại PC. Tiếp tục với tựa game bắn súng góc nhìn thứ nhất, Black Mesa. Anh em đã chơi qua Half-Life chắc chắn sẽ cảm thấy đây chính là bản sao của Half-Life. Thế nhưng Black Mesa có nhiều ưu điểm hơn như game nhẹ hơn, không yêu cầu cấu hình quá cao. Hơn nữa, đồ họa của game được xây dựng trên nền tảng engine mới và tạo nên một thế giới đầy chiều sâu, khắc phục được những khuyết điểm mà anh em gặp phải ở trong Half-Life. Anh em đam mê bộ môn bắn súng thì chắc chắn cũng sẽ thấy choáng ngợp bởi Black Mesa vì tựa game này có tới hơn 15 năm phát triển. Game không đến từ một nhà sản xuất nổi tiếng nào cả mà chính là sản phẩm của sự nỗ lực, đam mê từ những fan hâm mộ đầy tâm huyết của Half-Life. Đúng là yêu ai yêu cả đường đi, mấy ông hâm mộ Half-Life tới nỗi phải tự làm đến một câu chuyện khác, nhưng xuất sắc hơn thế thì không chơi là quá phí. Black Mesa có thêm rất nhiều câu chuyện mà ở trong Half-Life không có. Thậm chí là những tiểu tiết nhỏ nhặt cũng được thêm vào một cách vô cùng hợp lý, lô tả được thế giới Half-Life một cách chân thực hơn. Tất cả mọi thứ mà anh em trải nghiệm ở trong Black Mesa đều được làm lại dựa trên thiết kế nguyên bản. Anh em chơi game sẽ cảm thấy vừa xa lạ vừa quen, giống như cô vợ xấu xí già nua ở nhà vừa đi tút tát lại vậy. Vẫn là người cũ nhưng trông ngon hơn rất nhiều. Đến với tựa game thứ 8 ngày hôm nay, đó chính là Darkest Dungeon. Tựa game nhập vai cổ điển mang đề tài kinh dị dưới lòng đất. Nhiều anh em có thể chưa nghe đến phong cách Lovecraftian vì đơn giản nó quá kén người chơi luôn. Thế nhưng nếu như anh em đam mê đề tài kinh dị, không cần biết là từ phim hay chuyện thì cái tên H.P. Lovecraft thì chắc hẳn đã không còn gì xa lạ nữa rồi. Và ở đó nổi bật nhất chính là Darkest Dungeon. Cốt truyện ở trong Darkest Dungeon xoay quanh một tay nhà giàu quái dị mà được game gọi với cái tên The Ancestor, có nghĩa là tổ tiên. Tên này vốn thường mướn tiền bạc đến mức ăn tiêu cả đời không hết, nhưng vẫn luôn cảm thấy cuộc sống trống vắng dù vây quanh lúc nào cũng là rượu ngon, gái đẹp. Thế rồi một ngày nọ, hắn nghe thấy rất nhiều tiếng nói ở trong đầu, thôi thúc hắn phải đào bới cả dinh thự đang ở lên để tìm hiểu cái bên dưới kia có bí mật gì. Và đây đúng là một nước đi vào lòng đất khi hắn ta đã làm thức tỉnh con quái vật đáng sợ dưới kia. Thế rồi mọi chuyện bắt đầu. Đấy là câu chuyện thôi, chứ vào game anh em sẽ vào vai hậu duệ còn sót lại của ông cố đang ở dưới lòng đất từ xa về để tìm ra bí mật bị chôn vùi kia. Lối chơi của game vô cùng hấp dẫn, có chiều sâu. Hơn nữa, trong những màn combat còn khác biệt ở chỉ số tinh thần của các nhân vật. Có những đòn tấn công gây sát thương và thể xác không đáng kể, nhưng lại làm giảm mạnh chỉ số tinh thần của nhân vật. Tinh thần càng sụp, càng điên loạn thì game càng nhanh over thôi. Nhìn vào những hình ảnh này thì anh em cũng thấy được là nó không đụng hàng với bất cứ tựa game nào, không phải xuất sắc nhất nhưng là độc nhất vô nhị. Nếu là người chơi hệ đam mê khám phá mang yếu tố kinh dị thì anh em chơi thử tựa game Darkest Dungeon này đi. Thứ 9 là tựa game vô cùng quen thuộc nhưng tôi tin là khá nhiều anh em chưa tải nó về chơi, và đó chính là Fortnite. Đây là tựa game sinh tồn bắn súng kết hợp xây dựng được phát triển bởi Epic Games nhờ sự hấp dẫn và lôi cuốn của gameplay, cũng như mang đến những khung cảnh kỳ ảo, sống động với nhiều góc hình 3D khác nhau mà Fortnite sau khi ra mắt đã vô cùng thành công. Game không chỉ miễn phí ở trên PC mà phiên bản mobile cũng hoàn toàn miễn phí. Thế mới nói độ phủ sóng của Fortnite không hề thua kém so với PUBG hay Call of Duty. Fortnite mang trong mình những đặc trưng riêng biệt của thể loại Battle Royale nên về gameplay thì anh em quá rành rồi. Điều làm cho nhiều game thủ thích thú ở Fortnite đó chính là cơ chế xây dựng. Theo đó, anh em có thể xây dựng mọi thứ một cách tùy ý để giành lợi thế cho bản thân trước những đối thủ hay người chơi khác. Cũng vì yếu tố này, anh em buộc phải cân não và tư duy chiến thuật một cách hợp lý để tạo cho mình cơ hội giành được chiến thắng. Về đồ họa, game sở hữu đồ họa 3D, tuy nhiên thiết kế không hề cầu kỳ mà ngược lại còn tối giản, giúp game nhẹ hơn và có thể tương thích với nhiều thiết bị. Game có gam màu rực rỡ, sinh động, khá bắt mắt. Tạo hình của các nhân vật, bối cảnh và công trình hay các loại vũ khí, vật phẩm, thời trang đều theo phong cách hoạt hình phương Tây, mang lại cái cảm giác mới lạ khi trải nghiệm. Bên cạnh đó, có những loại hiệu ứng khi bắn súng hoặc khi bạn xây dựng, sáng tạo các công trình nó rất đặc sắc và hấp dẫn. Nếu như chưa từng chơi qua thì anh em hãy tải game về để chơi thử nha, sẽ có rất nhiều điều bất ngờ đấy. Và tựa game cuối cùng ngày hôm nay đó chính là Call of Duty World at War. Nói đến Call of Duty thì quá nổi, quá quen rồi. Nhưng anh em đã chơi đến phiên bản World at War này chưa?
World at War là một trong những phiên bản Call of Duty hay nhất. Câu chuyện của World at War tương đối đơn giản nhưng phần gameplay lại là một điểm thực sự đáng khen. Nhịp độ của những trận chiến ở trong World at War cực kỳ nhanh. Sở hữu một phần chơi campaign không quá dài cũng không quá ngắn, nhưng mỗi mission đều sẽ khiến cho anh em cảm thấy sướng và phê. World at War cũng là phần game giới thiệu mục chơi hoàn toàn mới Zombie Mode. Anh em có thể chơi solo hoặc co-op cùng 3 người chơi khác. Đây thật sự là một sự đổi mới tuyệt vời. Nếu như trước đó đã cày nát phần chơi campaign và cảm thấy chiến trường multiplayer hơi nhàm chán, thì nói chung Call of Duty World at War vẫn là một tựa game FPS cực kỳ đáng chơi. Cấu hình đòi hỏi thì không cao nhưng chất lượng thì miễn bản. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game PC để cho máy cấu hình thấp, trung bình. Mặc dù nhiều game thì không miễn phí đâu, nhưng đổi lại gameplay hay, cốt truyện và đồ họa không chê vào đâu được. Dung lượng game không quá lớn là những điểm vô cùng đáng để trải nghiệm rồi. Video hôm nay đến đây thôi. Hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.